Năm tôi lên năm, tôi nhét một con rắn nhỏ vào quần để chơi. Một lão ăn mày thấy vậy cười mỉm nói, con rắn nhỏ này sau này sẽ là vợ cậu, nhưng chơi thế này thì cô ấy có thể mang thai trước khi cưới đấy. Đúng lúc đó, bố tôi vừa từ ruộng về thấy cảnh tượng này, nhanh chóng kéo con rắn ra và ném sang một bên. Lão ăn mày cười khà khà nói rằng tôi và con rắn nhỏ có duyên nợ. Miệng lão liền đòi 888 đồng để bói cho tôi một quẻ. Nghe thấy thế, bố tôi nổi giận cầm gậy đuổi lão ăn mày ra khỏi nhà. Nhưng không ngờ sau khi lão đi tôi đột nhiên bị sốt cao không rõ lý do. Đi khắp các bệnh viện mà không ai tìm ra cách chữa trị. Trước đó, tôi vốn dĩ đã yếu đuối, thường xuyên bị bệnh, luôn nhìn thấy những thứ người lớn không thấy. Sau đó, tôi sốt đến nỗi nói nhảm không ngừng, thậm chí nửa đêm bỗng cười lên những tiếng cười quái dị không giống tiếng người. Gia đình tôi không biết phải làm sao, nên đã mời một người bà con xa của tôi từ quê. Bà cụ đó đã gần 80 tuổi rồi, người ta nói rằng khi còn trẻ, bà cụ đã là một vị nổi tiếng trong vùng, được gọi là Xuất Mã Tiên, mọi người gọi bà là Tiên cô. Khi đến nhà tôi, bà cụ chỉ cần nhìn tôi một lần đã biến sắc. Bà hỏi bố tôi, có phải lão già đến nhà có một khối u trên trán và một vài sợi râu dưới cằm, nói năng linh tinh không? Nghe bà cụ đùa, bố tôi vô cùng kinh ngạc, vì lão già đó đúng như lời bà cụ mô tả. Thấy bố tôi gật đầu xác nhận, bà cụ thở dài nói, các người đã bỏ lỡ một cao nhân. Lão già đó là Thôi Bán Thành nổi danh khắp Đông Bắc. Ông ta đến nhà các người là duyên số của đứa trẻ này. Hơn nữa, ông ta đến để cứu Tiểu Phàm. Tiểu Phàm mà bà cụ nhắc đến chính là tôi, tên thật là Sơ Nhất Phàm, sinh vào giờ hợi ngày 15 tháng 7 năm 1988. Bát tự toàn minh, còn Thôi Bán Thành mà bà cụ nói, thật ra bố tôi cũng không biết. Ông chỉ là người làm kỹ thuật trong xưởng, làm sao hiểu được những chuyện huyền bí như thế này. Bà cụ cũng không kịp giải thích, vội vã sờ lên đầu tôi và đột nhiên nói một thứ ngôn ngữ mà không ai hiểu được trong suốt vài phút. Chỉ trong 3 đến 5 phút, bà cụ bỗng nhiên phun ra một ngụm máu, toàn thân cũng trở nên yếu ớt. Không được, số mệnh của đứa trẻ này quá đặc biệt. Tôi không thể cứu được nó và cũng không nhìn thấu được số phận của nó. Nhưng tôi có thể nói cho các người biết, tổ tiên các người chắc chắn có vấn đề gì đó. Vừa rồi tôi thấy trên sườn đồi có một ngôi mộ đơn lẻ, trên ngôi mộ có mấy cái cây cối mọc lộn xộn, còn có 2 con rắn lớn và 3 tổ rắn nhỏ đang chiếm cứ mộ tổ tiên của gia đình. Bà cụ và gia đình tôi là bà con xa, rất nhiều năm không qua lại. Bà cụ không hề biết mộ tổ tiên chúng tôi nằm ở đâu, nhưng những gì bà nói về mộ tổ của chúng tôi không sai chút nào. Lúc đó, ông nội tôi sống ở quê, chân tay không khỏe nên ít lên núi. Vì vậy, tổ phủ đầy cỏ dại. Thấy bà cụ phản ứng như thể đang gặp đại địch, bố tôi cũng sợ hãi, vội vàng cầu xin bà cụ cứu tôi. Bà cụ lắc đầu, rồi sau khi bấm tay tính toán một lúc, bà mới yếu ớt nói với bố tôi rằng, cao nhân như Thôi Bán Thành chỉ có thể gặp chứ không thể tìm. Ông hãy tìm người khác cao tay hơn đi, đừng để lỡ mất đứa trẻ này. Nói xong, bà cụ liền ra khỏi nhà. Lần này, bố tôi hoàn toàn bối rối, ông và mẹ tôi đã kết hôn 3 năm mới có tôi, nên tự nhiên tôi là báu vật của họ. Sau khi bà cụ rời đi, người cha tự nhận là duy vật của tôi cuối cùng cũng quyết tâm. Ông xin nghỉ việc ở cơ quan, bắt đầu hành trình tìm thầy thuốc khắp nơi. Trong thời gian ngắn hơn 10 ngày, bố tôi đã tìm gặp ít nhất 20 người thầy dân gian, cả trong vùng lẫn ngoài vùng. Nhưng bất kể là ai, sau khi gặp tôi đều lắc đầu nói, ông hãy chuẩn bị hậu sự đi, số phận của đứa trẻ này chúng tôi không thể nhìn thấy. Sau đó, khi bố tôi không còn cách nào khác, ông đã nắm tay một ông thầy bói mà quỳ xuống cầu xin ông cứu mạng. Ông thầy bói đó lưỡng lự rất lâu, cuối cùng mới nói với bố tôi một câu, ông ta nói đứa trẻ này là tử vi lâm phàm, chúng tôi những người phàm không thể đoán được số mệnh của cậu bé. Hơn nữa, mệnh cách quý hiếm như thế này thường đi kèm với thiên khiển khi sinh ra. Cậu bé sống đến 5 tuổi đã là phúc lớn rồi. Nghe vậy, bố tôi càng không muốn để ông thầy bói rời đi. Sau một hồi nài nỉ, ông thầy bói đành bất lực đưa cho bố tôi một địa chỉ, nói rằng đây là nhà của Thôi Bán Thành nổi tiếng khắp Đông Bắc, nhưng Thôi Bán Thành như rồng gặp nước, không dễ tìm. Đến được hay không, hoàn toàn phụ thuộc vào vận số của tôi. Có được địa chỉ rồi, bố tôi lập tức bế tôi lên tàu. Theo lời bố tôi, lúc đó tôi đã mê man, hầu như không còn ý thức, có thể chết bất cứ lúc nào. Có lẽ số tôi chưa tận, bố tôi tìm đến đúng địa chỉ và thật sự đã gặp được Thôi Bán Thành. Nhưng khi đến nhà Thôi Bán Thành, bố tôi sững sờ. Nhà của Thôi Bán Thành rất sang trọng, có thể nhìn thấy mấy tòa nhà cao vút qua tường rào. Quan trọng nhất là trước cổng nhà ông ta có 3 vòng người vây kín. Nghe nói tất cả đều đến nhờ Thôi Bán Thành xem bói. Có người thậm chí đã chờ ở đó hơn nửa tháng, còn rất nhiều xe hơi đậu nối dài trước cổng, trông ai nấy đều giàu sang, quyền quý. Nhưng không ai dám gây rối, tất cả đều đứng xếp hàng chờ đợi một cách trật tự. Nhìn hàng người dài dằng dặc và nhìn tôi đang thoi thóp, bố tôi cắn răng định lao vào trong. Việc này lập tức khiến đám đông nổi giận, một đám người chặn bố tôi lại, bắt đầu cãi cọ. Đúng lúc bố tôi đang bối rối không biết làm sao, cửa nhà Thôi Bán Thành bỗng mở ra, một cô bé khoảng 7-8 tuổi bước ra. Cô bé nhìn bố tôi rồi nhìn tôi, hỏi có phải đây là Sơ Nhất Phàm không? Bố tôi vội vàng đáp phải, cô bé gật đầu rồi chỉ tay về phía xung quanh và nói, nghe theo lời ông tôi dặn. Từ hôm nay chính thức ngừng xem bói, ông cụ sẽ dành quẻ cuối cùng cho Sơ Nhất Phàm. Câu nói này vừa dứt, mọi người xung quanh đều xôn xao. Cô bé ra hiệu cho bố tôi đi theo vào trong. Sau đó, cô bé đóng sầm cửa lại, không còn quan tâm đến những người bên ngoài nữa. Thế là bố tôi bế tôi vào trong, gặp lại Thôi Bán Thành, người mà 10 ngày trước bố tôi đã dùng cuốc đuổi đi.
Gặp lại, bố tôi định nói vài lời tốt đẹp, nhưng Thôi Bán Thành chỉ xua tay không cho nói thêm. Rồi ông đi tới nhìn tôi một cái và nói, đứa trẻ này chỉ còn sống được 3 ngày nữa, ông muốn nó sống hay chết? Bố tôi sốt ruột đáp, tất nhiên là muốn nó sống rồi. Nhà họ Sơ ba là đời độc đinh chỉ có mình nó. Thôi Bán Thành cười nhẹ và bảo bố tôi, muốn sống thì phải nghe theo sự sắp đặt của ông ta. Đứa trẻ này là tử vi lâm phàm, đến để chịu kiếp, hơn nữa còn có duyên với tiên. Nhưng hiện giờ, số mệnh của nó bị Cửu Long áp quan, tức là mộ tổ nhà ông đã chiếm long mạch của người khác. Muốn giải quyết, trước hết phải nhường chỗ cho họ. Nói xong, ông cụ chi tiết dặn dò bố tôi những việc cần làm, còn đưa cho bố tôi một lá bùa, bảo bố tôi làm theo những gì ông ta nói. Đồng thời, Thôi Bán Thành cũng đưa ra một điều kiện là sau khi tôi khỏi bệnh, phải bái ông ta làm thầy. Tiền quẻ là 888, không thể thiếu một xu. Thôi Bán Thành nói rằng số mệnh của tôi rất đặc biệt, sau khi bói cho tôi quẻ này, cả đời ông không thể xem bói nữa, nếu không sẽ tổn thọ. Bố tôi cảm động đến rơi nước mắt, cung kính trả tiền. Sau khi về nhà, ông không dám chậm trễ, lập tức chuẩn bị theo lời Thôi Bán Thành để lên núi di rời mộ. Cuối cùng, thời điểm di rời mộ được chọn là giữa trưa. Bố tôi thuê người căng tấm vải đỏ dài 3 trượng che mộ rồi mới bắt đầu động thổ. Chẳng bao lâu, ngôi mộ đã yên tĩnh mấy chục năm cuối cùng cũng được mở ra. Tuy nhiên, cảnh tượng trước mắt khiến tất cả mọi người đều kinh hãi. Đúng như Thôi Bán Thành đã nói, trên chiếc quan tài mục nát có một ổ rắn mào gà đang cuộn tròn. Trong đó, 2 con rắn lớn nhất, một đen một trắng, to gần bằng cổ tay. Ngoài ra còn có 7 con rắn nhỏ dài hơn 1 mét. Tất cả 9 con rắn này đều cuộn tròn trong mộ tổ nhà tôi. Cửu Long áp quan, lúc đó mọi người đều sợ hãi tột độ. Bố tôi cũng lấy hết can đảm tiến lên đốt lá bùa đó. Sau đó, ông làm theo những lời Thôi Bán Thành đã dạy, lẩm nhẩm vài câu. Kỳ lạ thay, 9 con rắn như thể hiểu được, 2 con rắn lớn dẫn đầu những con rắn nhỏ chậm rãi bò đi. Thấy vậy, bố tôi lập tức gọi người lên di chuyển quan tài tổ tiên ra ngoài, rồi chuyển đến một địa điểm khác đã được chọn sẵn. Sau đó, bố tôi lại cho người lấp lại mộ tổ, nhưng để lại một cái hố sâu và rộng bên trong, bên ngoài còn để lại một lối ra vào. Sau khi hoàn tất mọi việc, bố tôi quỳ xuống đất lại 9 cái rồi không ngoảnh lại mà rời đi. Tối hôm đó, bố tôi mơ thấy một giấc mơ kỳ lạ, mơ thấy một ông lão mặc đồ đen với vẻ mặt uy nghiêm đang mỉm cười và vẫy tay với ông. Từ ngày đó, bệnh của tôi hoàn toàn khỏi, tôi lại hoạt bát như trước. Bố tôi rất vui mừng và đưa tôi đến gặp Thôi Bán Thành để bái sư. Ngày đó, tôi hoàn toàn ngơ ngác, không biết chuyện gì đã xảy ra trước đó, chỉ biết rằng ông lão này đã cứu mạng tôi. Vậy nên bố tôi bảo tôi quỳ, tôi liền quỳ, bảo tôi lạy thì tôi lạy. Thôi Bán Thành cũng rất vui mừng, ông ta trang trọng nói với bố tôi, dù đứa trẻ này đã được cứu sống, nhưng thể trạng vẫn quá yếu, không chịu nổi sóng gió lớn. Về nhà, ông nên thờ một bức tượng chân thân của Mãng Tiên. Bức tượng này sẽ bảo vệ cho cậu bé. Nói xong những điều này, Thôi Bán Thành còn nói riêng với bố tôi vài lời. Ông ta nói rằng khi tôi tròn 18 tuổi, có 3 việc cần phải làm. Nhưng lúc nói những điều này, họ đều giấu tôi, không cho tôi nghe. Bố tôi hỏi Thôi Bán Thành có cần tôi phải học theo ông điều gì không? Thôi Bán Thành mỉm cười nhẹ, vả lại, chút kỹ năng nhỏ của tôi cũng không thể dạy nổi cậu bé. Trước khi ra đi, ông ta đưa cho tôi một bức tranh cổ đã ngả màu. Ông bảo tôi mỗi tối về phải ngồi thiền trước bức tranh đó một lúc. Nhưng ngoài tôi ra, không ai được nhìn vào bức tranh này. Kể từ ngày rời đi, tôi không còn gặp lại Thôi Bán Thành nữa. Sau đó, bố tôi nghiêm túc làm theo lời Thôi Bán Thành, thỉnh một bức tượng Mãng Tiên chân thân về nhà đặt trong phòng tôi. Mỗi ngày rằm và mùng 1, tôi đều phải dâng hương cho Mãng Tiên. Hàng đêm, tôi phải tự mình mở bức tranh cổ, ngồi thiền lặng lẽ ngắm tranh. Theo tôi thấy, bức tranh cổ này chỉ là một bức họa phong cảnh bình thường, trông rất đẹp và tuyệt mỹ. Tôi không cảm thấy có điều gì đặc biệt. Thôi Bán Thành nói rằng tôi bẩm sinh đã biết mọi thứ, nhưng tôi vẫn luôn mơ màng, không hiểu những lời ông ấy nói nghĩa là gì. Từ đó, tôi gần như không còn bệnh tật gì nữa, cơ thể cũng không còn yếu ớt. Và cứ như thế, tôi bình thản trải qua thời thơ ấu, đi học và đọc sách như bao đứa trẻ bình thường khác. Cho đến sinh nhật lần thứ 18 của tôi, mọi việc bắt đầu thay đổi. Ngày hôm đó, tôi đang nghĩ về món quà bố tôi sẽ tặng, nhưng ông lại mang về một tin buồn. Người thầy mà tôi chỉ gặp một lần đã qua đời 3 ngày trước. Nghe nói vào ngày đưa tiễn ông cụ về nơi an nghỉ cuối cùng, vừa mới hạ huyệt xong liền có 2 con rắn lớn, một đen một trắng, dẫn theo 7 con rắn nhỏ cuộn quanh trước mộ ông mà không chịu rời đi. Tối hôm đó, trên núi mưa rả rích suốt đêm, các cụ già nói đó là Cửu Long khóc mộ. Nghe tin thầy qua đời, lòng tôi vô cùng buồn bã. Dù tôi chỉ gặp thầy một lần, nhưng nếu không có thầy, tôi đã không còn sống trên đời này. Lúc đó, bố tôi ngồi xổm dưới đất, liên tục hút hết cả một bao thuốc, rồi xoa đôi mắt đỏ mọng đứng lên nói với tôi. 100 năm trước, thầy con đã dặn 3 việc cần làm. Hôm nay là lúc để nói cho con biết. Việc đầu tiên là con phải kết hôn với bức tượng Mãng Tiên chân thân trong phòng con. Lúc nghe đến việc phải kết hôn với một con mãng xà, tôi không chỉ không sợ mà còn có chút tò mò và háo hức. Điều này không phải vì tôi gan dạ, mà chỉ vì tôi thấy thú vị. Huống chi, cái gọi là Mãng Tiên chân thân thực chất chỉ là một bức tượng. Bao năm qua tôi chưa từng thấy con rắn thật nào xuất hiện. Có gì mà phải sợ? Tôi ngây thơ nghĩ rằng đây chỉ là một nghi thức bề ngoài đơn giản. Thầy Thôi Bán Thành từng nói, số mệnh của tôi rất gian nan, có lẽ sau khi kết hôn với Mãng Tiên, tôi sẽ thực sự an toàn. Tối hôm đó, bố tôi đặt 2 chiếc đèn lồng đỏ trong phòng tôi, che bức tượng Mãng Tiên chân thân bằng một tấm vải đỏ rồi thay cho tôi bộ quần áo mới.
Trên bàn, ông đặt 6 món ăn mặn có đủ thịt cá. Vào lúc nửa đêm, bố tôi bảo tôi cắm 3 nén hương vào lư hương, rót 2 chén rượu. Tôi uống một chén, chén còn lại đặt trước bức tượng Mãng Tiên chân thân. Nghi thức cuối cùng là để tôi mở tấm vải đỏ phủ trên Mãng Tiên chân thân rồi bái lại 3 lần, cúi đầu 9 lần. Sau khi kết thúc lễ bái, tôi cảm thấy hơi lo lắng, liền hỏi bố tôi: "Con đã kết hôn với nó rồi, sau này con còn có thể nắm tay các cô gái khác không?" Bố tôi liền đá tôi một cái rồi nói: "Mới bái đường chưa được 5 phút mà đã nghĩ đến chuyện nắm tay con gái rồi sao?" Sau khi lễ bái xong, mọi thứ vẫn yên ổn, không có chuyện gì kỳ lạ xảy ra. Tôi cứ tưởng tối đó có thể mơ thấy gì đó, nhưng chẳng có gì xảy ra cả. Sáng hôm sau, lúc mơ màng, tôi nghe tiếng bố tôi dậy. Như mọi khi, ông ồn ào một lúc rồi đóng cửa cái rầm và đi ra ngoài. Sau đó, tôi ngủ tiếp một giấc thật ngon, nhưng không ngờ lần này tôi lại có một giấc mơ kỳ lạ. Trong mơ, tôi thấy mình đang ở trong một căn phòng tối tăm, đồ đạc bằng gỗ chạm trổ khắp nơi, mang phong cách cổ xưa. Trên một chiếc giường có màn tre, lờ mờ thấy một người phụ nữ mặc áo đỏ đang ngồi. Khuôn mặt của người phụ nữ này bị che bởi một tấm vải đỏ, không nhìn rõ mặt. Nhưng tiềm thức của tôi mách bảo rằng đây chính là người vợ mãng xà của tôi. Tôi muốn nói điều gì đó với cô ấy, nhưng không hiểu sao, hai chân tôi như bị đóng đinh xuống đất, đầu óc cũng mơ màng. Nhìn thấy người đẹp cổ trang trước mặt mà tôi chẳng thể thốt nên lời. Giây tiếp theo, người đẹp cổ trang vừa ngồi duyên dáng kia bất ngờ đứng phát dậy. Cô ấy đưa tay véo mạnh tai tôi và nói: "Sao tôi nghe nói cậu còn định nắm tay các cô gái khác?" Đó là câu đầu tiên cô ấy nói với tôi, trong giọng điệu bình tĩnh ấy có cả sự nghiến răng ken két. Và sức mạnh của cô ấy thật đáng sợ, gần như sắp vặn đứt tai tôi ra. Tôi đau đến mức kêu lên, nhăn nhó, cảm giác như cả người nhẹ bẫng, hồn sắp lìa khỏi xác. Lúc này, cánh cửa phòng lại vang lên, một tiếng rầm kéo tôi trở về thực tại từ giấc mơ. Trong 3 năm tới, tôi sẽ luôn bên cậu để bảo vệ cậu không chết, nhưng nếu cậu không nghe lời, tôi sẽ sẵn sàng bỏ cậu bất cứ lúc nào. Trong trạng thái mơ màng, đó là câu thứ hai cô ấy nói với tôi, cũng là câu cuối cùng. Khi tỉnh dậy, tôi cảm thấy tai mình đau rát. Tôi đứng dậy soi gương thì thấy tai mình hơi sưng lên. Tôi cứ nghĩ lễ bái tối qua chỉ là một nghi thức tượng trưng, không ngờ lại là thật. Đúng lúc đó, bố tôi đẩy cửa bước vào, ông nhìn tôi với ánh mắt phức tạp khó tả, không nói gì trong một lúc lâu. Rồi ông bảo tôi ngồi xuống và rút ra một chiếc thẻ ngân hàng. 3 việc thầy con dặn, con đã hoàn thành 1, nhưng từ nay con phải nhớ, Mãng Tiên này không chỉ là vợ danh nghĩa của con, mà còn là hộ pháp của con. Con không chỉ phải nghe lời và tôn trọng cô ấy, mà còn phải chăm sóc cô ấy chu đáo. Đó là trách nhiệm của con, cũng là nhiệm vụ mà thầy con giao phó. Nghe lời ông, tôi gật đầu có vẻ hiểu mà không hiểu, nhưng trong lòng lại nghĩ, với tính cách mạnh mẽ của cô ấy thì cần gì tôi bảo vệ, rõ ràng là cô ấy sẽ che chở tôi mới đúng. Theo lời dặn của thầy con, khi con tròn 18 tuổi, con phải làm việc thứ hai. Đó là đi đến cố đô Lạc Dương, tìm một người tên Thượng Quan Phú và cứu con gái của ông ta. Đi đến Lạc Dương để cứu người, bố tôi và thầy cũng quá xem trọng tôi rồi. Tôi làm sao biết cách cứu người? Tôi lắc đầu từ chối liên tục như cái trống lắc, nhưng bố tôi chẳng quan tâm, tiếp tục nói, thầy con đã nói con sẽ biết cách, và người vợ mới cưới của con cũng sẽ giúp đỡ con. Rồi bố đẩy một tờ giấy và một chiếc thẻ ngân hàng về phía tôi. Nói đến đây, tôi cũng đành phải chấp nhận thực tế này. Rồi bố thở dài và nói với tôi, tiếp theo là việc thứ 3 mà thầy con đã dặn. Ông ấy nói rằng sau khi con đến Lạc Dương thì trong vòng 3 năm không được quay về. Nếu con quay về trong 3 năm, cả gia đình sẽ gặp tai họa. Đến nước này, tôi cũng hiểu rằng mình phải chấp nhận sự thật này. Nên tôi đành nuốt nước mắt nhận lấy chiếc thẻ ngân hàng, thu xếp hành lý chuẩn bị lên đường. Khi tôi ra đi, bố tôi thậm chí không tiễn tôi, chỉ đưa cho tôi một cái túi hương. Ông bảo rằng đây là thứ thầy tôi đã để lại 3 năm trước, dặn tôi dùng nó để cứu người khi đến Lạc Dương. Trong lòng tôi đầy tức giận nhưng cũng không hỏi gì thêm, chỉ cầm lấy và nhét vào túi hành lý. Khi đến Lạc Dương bằng tàu hỏa, tôi không do dự mà đi thẳng đến địa chỉ trên tờ giấy. Đó là trước cổng một ngôi nhà tứ hợp viện lớn. Tôi ngước lên nhìn cánh cửa gỗ sơn đỏ cao gần 3 mét trước mặt, trong lòng cảm thấy hơi lo lắng. Địa chỉ này chắc chắn không sai, người tôi cần tìm, Thượng Quan Phú chắc hẳn sống ở đây. Có vẻ đây cũng là một gia đình giàu có. Sau tờ giấy mà thầy để lại thực ra còn mấy dòng nữa. Tôi chỉ phát hiện ra điều này sau khi đã lên tàu. Tờ giấy ghi rằng con gái của Thượng Quan Phú sẽ phát bệnh vào ngày rằm tháng 7 âm lịch. Bệnh này sẽ kéo dài nửa tháng, và tôi cần phải đến nhà ông ấy trong vòng nửa tháng. Nếu không, con gái của Thượng Quan Phú sẽ mất mạng. Hôm nay đã là ngày 17 tháng 7 âm lịch, tức là con gái của Thượng Quan Phú đã phát bệnh được 2 ngày rồi. Tôi hít một hơi sâu và tiến tới gõ cửa. Cánh cửa mở ra, một người trông có vẻ khó chịu bước ra. Anh ta nhìn tôi 2 lần rồi hỏi một cách không thân thiện. Nhóc con, cậu tìm ai? Tôi giữ bình tĩnh và nói, tôi là đệ tử của thầy Thôi Bán Thành, thầy tôi bảo tôi đến Lạc Dương để tìm một người tên Thượng Quan Phú. Đây có phải là nhà ông ấy không? Anh nói cái tên Thôi Bán Thành nào tôi không biết, nhưng đây đúng là nhà của Thượng Quan Phú. Cậu tìm ông chủ của chúng tôi có việc gì? Nếu tôi không nhầm, con gái của ông chủ anh đã phát bệnh lạ từ 2 ngày trước đúng không? Tôi nói một cách đầy tự tin, rồi mỉm cười chờ phản ứng của anh ta. Mọi thứ đều đúng như thầy tôi đã dặn từ 10 mấy năm trước, theo tờ giấy thì không thể sai được. Nhưng tôi không ngờ sau khi nghe tôi nói anh ta ngẩn người ra một lúc, rồi tỏ ra rất khó chịu. Cậu nói nhảm gì vậy? Nhóc con từ đâu chạy đến mà ăn nói bậy bạ thế? Mau đi chỗ khác đi, nếu còn lảng vảng ở đây thì đừng trách tôi không khách sáo. Nghe đến đây, tôi bàng hoàng, không thể nào.
Thầy tôi đã ghi rõ ràng trong tờ giấy, sao có thể sai được chứ? Thấy anh ta định đóng cửa, tôi vội vàng kêu lên. Con gái ông ta bị bệnh ta, chỉ có tôi mới cứu được cô ấy, nếu không, cô ấy sẽ chết trong vòng 15 ngày tới. Tôi vừa kêu lên 2 lần thì người đàn ông kia đã đuổi theo định đánh tôi. Khi tôi chuẩn bị tránh, thì bất ngờ có một người đàn ông khác bước ra từ trong nhà. Người này khoảng 30 tuổi, trông khá đĩnh đạc, gương mặt đầy sự không hài lòng. Anh ta nói với người kia, anh đang la hét cái gì ở đây? Tôi đứng cách mấy dãy nhà mà còn nghe thấy, cẩn thận kẻo bà chủ nghe thấy rồi sa thải anh đấy. Người kia cười cười đáp, trợ lý Hồ, ở cửa có một nhóc con, cứ khăng khăng rằng nó có thể chữa bệnh cho tiểu thư. Dạo này nhà mình nhiều kẻ lừa đảo lắm, mà ông Dương sắp đến rồi. Nhà họ Dương là gia đình đông y nổi tiếng nhất ở Lạc Dương, chuyên chữa các bệnh khó. Khi ông ấy đến, bệnh sẽ khỏi ngay thôi, nên tôi định đuổi nhóc này đi. Tôi hừ lạnh một tiếng rồi nói, tiểu thư nhà các người tên là Thượng Quan Ái, và 2 ngày trước, PV ảo giờ tí ngày rằm tháng 7, cô ấy phát bệnh. Triệu chứng là hôn mê không tỉnh, thỉnh thoảng có nói nhảm và la hét không kiểm soát, thậm chí còn tấn công người khác. Ngoài ra, khuôn mặt cô ấy sưng lên nghiêm trọng và miệng chảy máu đen. Những điều này đều được ghi trong tờ giấy của thầy tôi. Nghe xong, mặt trợ lý Hồ biến sắc. Sau khi nhìn tôi từ đầu đến chân, bất ngờ anh ta quay lại và tát người kia một cái. Đồ ngu, lần này tiểu thư phát bệnh rất kỳ lạ, đến nỗi ông Dương cũng ngần ngại không muốn đến. Chủ tịch đã nói, bất cứ ai có thể chữa khỏi bệnh cho tiểu thư sẽ được thưởng 10 tỷ. Nhóc này tuy còn trẻ, nhưng nó nói đúng các triệu chứng. Biết đâu nó có cách chữa bệnh thật sự. Nếu cậu để lỡ việc chữa trị của tiểu thư, cậu chịu nổi không? Mắng xong, người đó vẫy tay gọi tôi lại nói, nếu cậu chắc chắn, thì vào thử đi. Tôi liền gật đầu liên tục, rồi theo anh ta bước vào cổng lớn. Dưới sự dẫn dắt của trợ lý Hồ, tôi cuối cùng đã gặp Thượng Quan Ái. Nếu không biết trước, tôi chắc chắn sẽ không đoán ra được người trước mặt không rõ là người hay ma, lại chính là cô gái mà tôi phải cứu lần này. Gọi cô ấy là con gái, hoàn toàn vì mái tóc dài của cô ấy. Khuôn mặt cô ấy đã sưng đến biến dạng, bị bao phủ bởi một lớp khí đen dày đặc. Đôi mắt cô ấy nhắm chặt chỉ hở ra một khe nhỏ, liên tục có máu đen chảy ra từ khóe miệng. Tôi không kìm được mà hít vào một hơi lạnh. Bệnh trạng quái dị thế này, vậy mà sư phụ tôi đã tiên đoán được từ 10 mấy năm trước. Tôi nhìn thấy Thượng Quan Ái qua cửa sổ, vì trợ lý Hồ nói rằng dù chỉ phát bệnh 2 ngày, nhưng cô ấy rất hung hăng. Những người đến khám trước đó đã bị cô ấy làm bị thương 3 lần. Khi cô ấy nổi giận, phải có ít nhất 4 vệ sĩ mạnh mẽ mới có thể giữ cô ấy lại. Trong lúc tôi đang tập trung quan sát, Thượng Quan Ái bỗng nhiên mở mắt ra. Đó là đôi mắt cực kỳ đáng sợ, đầy hận thù và oán hờn. Gần như ngay lập tức, tôi nhìn thấy một cảnh tượng quái dị. Trên mặt và dưới da của cô ấy có 7-8 con vật nhỏ như giun đất bò qua bò lại. Nhưng hình ảnh này chỉ thoáng qua, khi tôi dụi mắt nhìn lại thì đã không thấy nữa. Giây tiếp theo, một ý nghĩ bỗng xuất hiện trong đầu tôi. Vì vậy tôi nói với bà thượng quan đang lo lắng chờ đợi bên cạnh. Con gái bà không phải bị bệnh, mà là bị dính phải thứ gì đó. Muốn chữa khỏi bệnh cho cô ấy, cần phải giải quyết tận gốc vấn đề. Xin hãy mở cửa để tôi chữa trị cho cô ấy. Bà ấy chần chừ một chút, dường như khó có thể quyết định ngay lúc đó. Nhưng chưa kịp trả lời thì bên ngoài bất ngờ vang lên một giọng nói. Thượng quan phu nhân, nếu bà nghe theo lời cậu ta nói bậy, có lẽ con gái bà sẽ không qua nổi đêm nay. Cùng với giọng nói đó, một thanh niên khoảng 27-28 tuổi bước vào từ bên ngoài. Thượng quan phu nhân tỏ vẻ vui mừng, vội vàng nói, ông Dương Lâm, ông đã đến rồi, con gái tôi chắc chắn sẽ được cứu. Nói xong, bà dường như đã quên hẳn sự hiện diện của tôi. Thanh niên đó với vẻ mặt kiêu ngạo, khóe miệng nhếch lên nói, thượng quan phu nhân, chú tôi rất lo lắng khi biết tin con gái bà lại phát bệnh, nhưng ông ấy bận việc nên nhờ tôi đến xem. Bà cứ yên tâm, có gia đình họ Dương ở đây thì con gái bà chắc chắn sẽ không sao. Thượng quan phu nhân không do dự chút nào lập tức bảo trợ lý Hồ mời mọi người khác ra ngoài. Y thuật của gia đình họ Dương lừng danh ở Lạc Dương, không cho phép người ngoài xem. Lúc này tôi đã bị trợ lý Hồ mời sang một góc bên cạnh, chỉ có thể đứng nhìn thượng quan phu nhân và Dương Lâm bước vào phòng, hoàn toàn không để ý đến tôi. Lúc này trong phòng, thượng quan Ái đã bị mấy bảo vệ giữ chặt, phát ra những tiếng hét xé lòng. Âm thanh đó thật ghê rợn, khiến người nghe phải nổi da gà. Một lát sau, Dương Lâm bước ra với vẻ mặt nhăn nhó, anh ta cầm giấy lau tay, nói với thượng quan phu nhân rằng tình trạng của cô bé rất đặc biệt, nhưng chữa cũng không khó. Bây giờ tôi sẽ dùng Tam Tuyệt Thần Châm để rút độc máu ra khỏi cơ thể cô ấy. Sau đó phối hợp thêm với thuốc bắc trong 7 ngày là có thể chữa khỏi. Thật kỳ lạ, khi Dương Lâm nói rằng sẽ dùng Tam Tuyệt Thần Châm để chữa bệnh, một suy nghĩ chợt lóe lên trong đầu tôi, rằng tôi phải ngăn anh ta lại. Nhưng thượng quan phu nhân đã hoàn toàn tin tưởng vào Dương Lâm, thậm chí còn ra lệnh cho người hầu đuổi tôi ra ngoài. Sư phụ bảo tôi đến Lạc Dương để cứu người, tôi đã đến rồi. Nhưng nếu nhà họ thượng quan không tin tôi, thì đừng trách tôi nữa. Tôi vừa định bước ra ngoài thì một ông già phong thái tiên phong đạo cốt bước vào. Dương Lâm quay sang ông già đó gọi một tiếng, chú. Nhưng ông già đó không để ý đến anh ta, mà tiến đến trước mặt tôi và quan sát từ đầu đến chân. Ánh mắt của ông ta khiến tôi cảm thấy rất khó chịu. Khi tôi vừa định lên tiếng, ông lão bạch mi đó đột nhiên nói, cậu có phải là đệ tử của ông Thôi Bán Thành, đến nhà họ thượng quan để cứu người không? Tôi gật đầu và nói đúng vậy, tôi đã cố ý đến đây từ quê nhà. Nếu không tin, tôi có vé tàu đây. Ông ta không nhìn vé tàu của tôi mà tiếp tục hỏi. Nhưng theo tôi được biết, ông Thôi Bán Thành đã hơn 20 năm nay không thu nhận đệ tử. Cậu có bằng chứng gì không?
Nghe giọng điệu của ông ấy, dường như ông lão này rất quen thuộc với sư phụ tôi, và trong ánh mắt ông ta rõ ràng có chút kỳ vọng. Có vẻ hôm nay tôi phải đưa ra bằng chứng gì đó. Suy nghĩ một lúc, tôi lấy ba lô xuống, và trước sự chứng kiến của mọi người, tôi lấy ra bức tranh sơn thủy đã đi cùng tôi mười mấy năm. Khi tôi mở nó ra, ông lão Dương bỗng nhiên run lên dữ dội, đầy vẻ vui mừng. Ngay sau đó, ông ấy nước mắt đầm đìa, quỳ sụp xuống trước mặt tôi mà nói: "Đệ tử bất hiếu, Dương Thủ Thành bái kiến sư thúc." Sự thay đổi bất ngờ này khiến mọi người đều sững sờ. Tôi cũng giật mình, nghĩ bụng lão này bị làm sao thế, ai là sư thúc của ông? Dương Lâm mặt biến sắc, tiến lên phía trước nói: "Chú nói gì vậy, thằng nhóc này từ khi nào trở thành sư thúc của chú? Chẳng phải chú từng nói chỉ gặp Thôi Bán Thành một lần thôi sao?" Chưa kịp nói xong, Dương Thủ Thành đã đứng dậy, giơ tay tát thẳng vào mặt Dương Lâm. Một cái tát rất mạnh vào má anh ta. "Đồ vô liêm sỉ, có nhiều chuyện mày không biết đâu. Đây là sư gia của mày cũng dám mạo phạm." Nói xong, Dương Thủ Thành lại cung kính nói với tôi: "Sư thúc, chuyện này dài dòng, không thể giải thích hết ngay được. Xin mời sư thúc trước tiên xem bệnh cho tiểu thư thượng quan, chúng tôi cũng nhân dịp mở mang tầm mắt." Không giấu gì ngài, tiểu thư thượng quan từ lúc 7 tuổi phát bệnh đã như vậy hàng năm. Nhưng tôi chỉ có thể mỗi lần áp chế làm giảm triệu chứng bệnh, nếu hôm nay ngài không ra tay, tiểu thư thượng quan e rằng không qua nổi. Tôi gãi đầu vẫn chưa hiểu rõ, vị thánh y nổi danh Lạc Dương này sao lại trở thành sư điệt của tôi. Nhưng bây giờ cứu người là quan trọng nhất, tôi vẫn tiến đến bên cạnh tiểu thư thượng quan. Lúc này, trong mắt tôi, những con sâu ẩn nấp trên mặt cô ấy càng rõ ràng hơn. Không biết có phải vì thể chất đặc biệt của tôi không, tôi sinh ra đã có khả năng nhìn thấy những màu sắc mà người khác không thấy được, vì vậy những con sâu chui dưới da tôi cũng có thể nhìn thấy. Khi tôi vừa bước vào, cô ấy bỗng mở mắt ra, răng nghiến chặt, kêu kèn kẹt. Khi tôi đang lục lọi đồ trong túi, thượng quan ái bỗng giơ ra 5 ngón tay, không hề do dự mà cào vào mặt tôi,